Lamborghini. Giới thiệu với anh em đây là cái máy cắt cỏ tự hành nhé. Công suất là 1600 cc, 160 cc. Em giật nổ đi. Xe tự hành nha, mình có cái cần gạt màu xanh. Đầu luôn. Rồi. Nó ra đi. Ta vào vị trí. Công suất là 160 cc nha các bác nhá. Đây là cái tự hành này. Đây là cái mã của nó này. 4616. Cái này là vòng quay của nó là 2800 vòng trên phút này. Cái đĩa cắt của nó là 460 mm. Cái dao cắt của nó. Cái động cơ DVO là 160 này. Công suất là 2.8 kW này. Đây là ban 31 kg. Đây là cái mã của nó, mã của máy này, RLM46160S. Đây là cái decibel độ ồn này. Độ thấp nhất của nó là 79 decibel, cao nhất là 100 decibel. Đấy.